Xá lợi là những di vật linh thiêng còn lại sau khi hỏa thiêu thi thể Đức Phật Thích Ca Mâu Ni hoặc những bậc cao tăng đắc đạo. Chúng có thể là những viên ngọc tròn nhỏ, lấp lánh như pha lê hay ngọc trai, những mảnh xương cứng như thép, hay thậm chí là cả trái tim không cháy ở trong lửa. Xá lợi mang trong mình năng lượng tâm linh mạnh mẽ, tỏa ra phước lành, xua tan tà ác và truyền cảm hứng cho những ai chiêm bái. Vì sao có những xá lợi còn mãi với thời gian? Chuyện kể rằng, khi Đức Phật nhập Niết Bàn hơn 2.500 năm trước, thi thể Ngài được các đệ tử hỏa thiêu trên một giàn củi thơm. Khi ngọn lửa tắt, điều kỳ diệu hiện ra. Trong tro cốt là 84.000 viên xá lợi lấp lánh, đủ màu sắc, cứng như kim cương và tỏa ánh sáng muôn màu. Chúng được chia thành 8 phần, phân phối cho 8 vương quốc cổ đại Ấn Độ để tôn thờ trong những bảo tháp nguy nga. Những viên xá lợi này từng bị coi là truyền thuyết và không tồn tại. Cho đến năm 1898, nhà khảo cổ người Pháp William Planchon Pepe đã thực hiện một cuộc khai quật gần Lâm Tỳ Ni, Ấn Độ. Ông tìm thấy một hộp đá cổ, bên trong chứa 2 bình đá khắc dòng chữ từ thời vua Asoka. Nội dung như sau: đây là xá lợi của Đức Phật do bộ tộc Sakya của đất nước Sravasti phụng thờ. Phát hiện này làm rung chuyển thế giới, chứng minh rằng xá lợi Đức Phật có tồn tại và câu chuyện phân chia xá lợi đó là câu chuyện hoàn toàn có thật. Mà không chỉ Đức Phật, nhiều vị cao tăng sau này cũng để lại xá lợi như là Pháp Sư Quang Âm, Đài Loan vào năm 1975 với hơn 1.000 viên xá lợi nâu óng ánh, viên to nhất bằng quả trứng chim, hay Pháp Sư Hồng Thuyên của Singapore vào năm 1990 với 450 viên đủ màu sắc, hồng, trắng, vàng, bạc như những viên đá quý từ cõi thiên đường. Ngoài xá lợi từ cơ thể, các vật dụng của Đức Phật và các vị cao tăng như là y áo, bình bát, tích trượng cũng được gọi là xá lợi, mang ý nghĩa như là những di tích thiêng liêng. Trong kinh tạng Pali, người ta phân biệt xá lợi xương, xá lợi răng, ngọc xá lợi nhưng không có xá lợi tóc vì các vị cao tăng đều xuống tóc quy y, từ bỏ mọi ràng buộc thế gian. Nhưng xá lợi là gì mà đến thời điểm này vẫn đang khiến cho giới khoa học phải ngỡ ngàng? Xá lợi là một hiện tượng khiến cả khoa học lẫn tâm linh đều tò mò. Vì sao những viên ngọc này không tan biến qua hàng nghìn năm? Vì sao chúng chỉ xuất hiện ở những người tu hành? Và muôn vàn những câu hỏi khác đã được đặt ra, yêu cầu lý giải dưới góc độ khoa học cũng như là tâm linh. Những nhà khoa học tại Đại học Monash của Úc đã mạo hiểm bước vào bí ẩn này. Họ phát hiện ra rằng khi thi thể được hỏa thiêu ở nhiệt độ từ 600 độ C đến khoảng 1.600 độ C, các khoáng chất trong xương vốn chiếm 2/3 trọng lượng xương có thể kết tinh thành những hình dạng kỳ diệu như là hình cầu tròn, hình lục giác hay là hạt nhỏ lấp lánh. Ở 1.000 đến 1.400 độ C, những tinh thể này hợp lại thành những khối lớn, cứng cáp như xá lợi. Nhưng khi nhiệt độ vượt quá 1.600 độ C, chúng mới tan chảy. Điều này lý giải độ bền đáng kinh ngạc của xá lợi, nhưng vẫn chưa lý giải được vẻ đẹp lung linh hay sự xuất hiện độc quyền ở những bậc cao tăng. Một giả thuyết khác cho rằng chế độ ăn chay của các nhà sư giàu chất xơ và khoáng chất có thể tạo ra muối phốt phát và carbonat tích tụ trong cơ thể và hình thành xá lợi. Nhưng nếu vậy, tại sao hàng triệu người ăn chay khác trong hành tinh của chúng ta lại không để lại xá lợi? Một ý kiến táo bạo hơn cho rằng xá lợi là sỏi bệnh lý, tương tự như là sỏi thận hay là sỏi mật. Tuy nhiên, sỏi bệnh lý không bao giờ có vẻ đẹp hay có độ cứng như xá lợi, và các cao tăng thường viên tịch trong trạng thái khỏe mạnh, họ cũng không mắc bệnh. Đây được coi là một trong những giả thuyết thiếu hợp lý nhất, vì các viên sỏi thận, sỏi mật không hề có hình dạng tròn đều và màu sắc lấp lánh như nhiều viên xá lợi có được. Mặt khác, đây là những chứng bệnh có nhiều người mắc phải, nhưng những người này thì không hề có xá lợi. Ngược lại, nhiều cao tăng Phật giáo đến khi viên tịch vẫn không hề mắc những chứng bệnh trên, nhưng di thể của họ lại có xá lợi. Giả sử trong cơ thể của một người có hàng ngàn viên cứng như sắt, như đá, thì nhất định cơ thể không thể hoạt động bình thường được, dẫn đến rối loạn, dẫn đến bệnh tật. Còn các vị cao tăng có xá lợi, họ đều không có bệnh mà chỉ viên tịch do cơ thể già đi mà thôi. Trong Phật giáo, xá lợi được giải thích theo một kiểu khác, theo kiểu tâm linh. Xá lợi được xem là báu vật sinh ra từ lòng từ bi, từ trí tuệ và công phu tu hành khắc khổ của các vị cao tăng. Các vị cao tăng qua hàng chục năm thiền định được cho là đã tinh luyện năng lượng sống, khiến tinh khí kết tụ thành những viên ngọc bất hoại. Một số truyền thống tin rằng việc dẫn dắt chân khí qua thiền định như một dòng điện sinh học luân chuyển khắp cơ thể có thể tạo ra xá lợi. Điều này lý giải tại sao không chỉ những bậc cao tăng
mà một số hành giả thiền định lâu năm cũng để lại xá lợi. Xá lợi vì thế không chỉ là vật chất mà còn là biểu tượng của sự giác ngộ vượt qua những quy luật vô thường. Dù khoa học đã tiến bộ thì xá lợi vẫn giữ được sự huyền bí của mình. Có những viên xá lợi đổi màu khi ánh sáng chiếu qua hay nhân lên trong những nghi lễ chiêm bái. Có những mảnh xá lợi tỏa hương thơm dịu nhẹ, phát ra ánh sáng mờ ảo khi đặt trong bóng tối. Những hiện tượng này khiến xá lợi trở thành cầu nối giữa thế giới hữu hình và vô hình, thách thức mọi nỗ lực giải mã dù khoa học đã rất hiện đại. Việt Nam có xá lợi của những vị cao tăng tại Việt Nam hay không? Việt Nam là mảnh đất của những câu chuyện xá lợi cũng đầy cảm hứng. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, khi Phật Hoàng Trần Nhân Tông, vị vua bỏ ngai vàng để đi tu hành viên tịch, đệ tử Pháp Loa đã thu được tổng cộng là 3.000 hạt xá lợi lấp lánh. Chúng được phân chia thành 3 phần, tôn trí tại Lăng Quy Đức, Thái Bình, Tháp Huệ Quang, Yên Tử và Chùa Phổ Minh, Nam Định. Nhà sử học Ngô Sĩ Liên từng giải thích xá lợi là tinh khí dương tụ lại do kiêng tình dục, nhưng quan điểm này giờ đây bị xem là rất thiếu thuyết phục. Điều kỳ diệu hơn là cả những nhục thân xá lợi, có nghĩa là những cơ thể nguyên vẹn của các thiền sư sau khi viên tịch. Chùa Đậu Hà Nội lưu giữ nhục thân của thiền sư Vũ Khắc Minh và Vũ Khắc Trường, ngồi trong tư thế thiền, da thịt vẫn mịn màng dù qua hàng thế kỷ. Ngôi chùa Tiêu ở Bắc Ninh thì bảo tồn nhục thân của thiền sư Như Trí, đó là một minh chứng sống động cho sức mạnh tâm linh vượt thời gian. Hay năm 1963, giữa cơn bão đàn áp Phật giáo dưới chế độ Ngô Đình Diệm, Hòa thượng Thích Quảng Đức đã ngồi thiền giữa ngã tư Sài Gòn. Ông tự biến mình thành ngọn lửa để phản đối bất công. Ngọn lửa ngút trời không thể khuất phục ý chí của Ngài. Sau khi hỏa táng lần 2, điều không tưởng đã xảy ra. Trái tim của Ngài vẫn còn nguyên vẹn, mềm mại, nóng ấm, trước khi nguội dần và hóa thành một viên xá lợi màu nâu thẫm, cứng như đá quý. Hàng trăm đệ tử đã chứng kiến và phải rơi nước mắt trước phép màu này. Viên trái tim xá lợi được thỉnh về chùa, sau đó được chuyển đến Việt Nam Quốc tự, trở thành biểu tượng bất tử của lòng từ bi và sự hy sinh. Như vậy, sự trường tồn của xá lợi là một trong những điều kỳ diệu nhất. Từ góc độ vật lý, cấu trúc tinh thể đặc biệt và độ cứng giúp chúng chống lại sự phân hủy. Một số xá lợi được phân tích cho thấy chứa những nguyên tố hiếm, giống như đá quý tự nhiên. Còn từ góc độ tâm linh, xá lợi là kết tinh của công đức, mang năng lượng vượt ra khỏi những quy luật bình thường. Việc bảo quản trong các bảo tháp, hộp đá quý cùng với năng lượng từ những nghi lễ cúng bái cũng góp phần duy trì trạng thái bất hoại của xá lợi. Xá lợi không chỉ là câu chuyện của quá khứ mà còn là nguồn cảm hứng cho hiện tại. Chúng nhắc nhở người ta về lòng từ bi, về sự kiên định, về khả năng vượt qua giới hạn của vật chất. Tại Việt Nam, hàng triệu người vẫn hành hương đến những ngôi chùa để chiêm bái xá lợi, tìm kiếm sự an lạc và kết nối với cõi thiêng liêng. Trên thế giới, các bảo tháp chứa xá lợi Đức Phật vẫn là điểm đến tâm linh, nơi con người tìm thấy niềm tin và hy vọng. Dù khoa học có tiến bộ đến đâu, xá lợi vẫn giữ được vẻ bí ẩn như một lời mời gọi khám phá sâu hơn về tâm hồn, vũ trụ và ý nghĩa của Phật Pháp. Chúng chứng minh rằng trong thế giới đầy biến đổi vẫn có những điều mà người ta không thể giải thích nổi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.